Bài học thứ 10: Bầu cảm xúc của chúng ta. Trong các bài học trước, hình tượng cốc cảm xúc giúp chúng ta nói về những xúc cảm của cha mẹ và con cái. Trạng thái bình tĩnh được ví như cái cốc trống không, còn xúc động mạnh mẽ, bực tức, phẫn nộ hoặc là vui mừng ví như chiếc cốc đầy, thậm chí là đầy tràn. Còn bây giờ chúng ta đã sẵn sàng đi vào phân tích lý do của những xúc cảm tâm lý. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, trong bài học cuối cùng này, chúng ta sẽ nhớ lại và tổng kết lại những gì đã thảo luận trước đó. Trong phần kết luận của bài học sẽ trả lời cho thắc mắc chính của các bậc phụ huynh. Chúng ta cần phải làm gì? Chúng ta có thể chia sơ đồ cảm xúc của chúng ta gồm có cha mẹ và con cái thành 4 tầng. Tầng 1: những cảm xúc phẫn nộ, hằn học, bi quan. Tầng 2: nỗi đau lòng, bực mình, sợ hãi. Tầng 3: tầng nhu cầu được yêu thương, chú ý, nhu cầu dịu dàng, nhu cầu thành công, thông cảm, nhu cầu được tôn trọng, tự tin, trí tuệ, tự do, thoải mái, nhu cầu được tự khẳng định, tự hoàn thiện, phân tích tiềm năng của bản thân mình. Tầng 4 là tầng đáy: thái độ đối với bản thân, lòng tự trọng, tự cảm nhận giá trị của bản thân. Nào, hãy cùng bắt đầu từ những cảm xúc tiêu cực phẫn nộ, hằn học, bị lấn át, gọi chung là cảm xúc tan vỡ, ở phần chớp của tầng 1. Bởi nó là loại hủy diệt chính bản thân người phải chịu đựng, cả về tâm lý và sức khỏe, và phá vỡ mối quan hệ với những người xung quanh. Nó là nguyên nhân cố hữu của những xung đột, đôi khi là hủy hoại về mặt vật chất, thậm chí là đấu tranh. Chúng ta lại tiếp tục phản ánh mạch cảm xúc. Trong trường hợp này, có thể để nó vào dạng bầu cảm xúc. Hãy để những cảm xúc tan vỡ là phần trên cùng. Chúng ta cùng xem những xúc cảm này biểu lộ trên những hành động cử chỉ của con người như thế nào. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, thật đáng buồn là gì? Đó là toàn bộ những lời xúc phạm, cãi vã và đánh nhau, sự trừng phạt, hành động cho là hả giận. Chúng ta tự hỏi lý do gì dẫn đến phẫn nộ? Các nhà tâm lý học đã có câu trả lời cho câu hỏi đó. Phẫn nộ là cảm giác thứ cấp, sinh ra trên nền tảng những vấn đề khác như là nỗi khổ tâm, hoảng sợ, bực mình, vân vân. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, chúng ta hãy cùng xem những ví dụ trong cuộc sống hàng ngày. Một trong số đó chúng ta đã từng thảo luận rồi. Cô con gái về nhà muộn và bà mẹ trách mắng rất nặng nề. Điều gì mới là chủ yếu đằng sau cơn thịnh nộ của bà mẹ? Tất nhiên là do bà mẹ quá lo lắng cho con đến mức sợ hãi. Trẻ rất bực, ông bác sĩ đã tiêm cho chúng. Chúng ta có thể dễ dàng nhận thấy sự bực tức nảy sinh do nỗi đau thể xác. Có thể chính cha mẹ đã dạy trẻ tức giận khi bị thương. Ví dụ như khi con mình bị té, người cha người mẹ chạy lại bồng con mình lên và nói rằng đánh cho chưa cái bàn này nha. Sau đó dùng tay gõ vào cái bàn. Cậu bé lớn thường công kích em trai mình bởi vì nó cảm thấy cha mẹ yêu thương em trai mình hơn.
Cảm xúc bị lấn áp của cậu bé là kết quả của nỗi đau tâm lý và sự hờn giận. Cô con gái không muốn làm bài tập, không muốn rửa bát đũa, không muốn đi ngủ sớm, và bạn rất bực mình. Tại sao vậy? Trước hết, bạn bực là do bạn nhận ra sự cố gắng dạy bảo con của mình đã không còn hiệu quả nữa. Vì vậy, chúng ta có thể đặt những vấn đề về sự đau lòng, bực mình, sợ hãi, hờn giận dưới cảm xúc phẫn nộ và bị lấn át. Giống như lý do của những cảm xúc tan vỡ đó. Tầng thứ hai của bầu cảm xúc. Các bạn có để ý tất cả cảm xúc của tầng thứ hai này là do thụ động. Trong đó bao gồm phần lớn và phần nhỏ của nỗi đau, hoặc một phần. Vì vậy chúng rất khó nói lên thành lời. Thường thì chúng hay được giữ ở bên trong lòng và giấu đi. Tại sao lại thế? Bởi theo lẽ thường, con người ngại phải hạ mình và bộc lộ những nhược điểm. Đôi khi chính bản thân họ không nhận ra được điều đó. Họ chỉ cảm thấy tức giận nhưng không hiểu tại sao. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, che giấu cảm xúc bực tức và nỗi đau khổ thường do chúng ta học được từ khi còn nhỏ. Chắc rằng bạn đã từng nghe cha mẹ dạy con đừng có kêu ca nữa. Tốt nhất là nên học hành nghiêm túc để thi cử cho tốt đi. Lúc đó, thoạt nghe câu nói này có vẻ như vô hại. Đây là lời khuyên. Nhưng lời khuyên này khởi điểm cho một con đường. Nhưng nếu đi không cẩn thận thì dễ xảy ra quy luật ăn miếng trả miếng. Hãy quay trở lại với sơ đồ của chúng ta và có thắc mắc rằng từ đâu phát sinh ra những cảm xúc thụ động này? Các nhà tâm lý học đã đưa ra một câu trả lời rất rõ ràng. Lý do gây ra nỗi đau khổ, sợ hãi, hờn giận là do nhu cầu không được thỏa mãn. Từ đây chúng ta hãy quay lại với chủ đề về nhu cầu của con người nói chung và trẻ con nói riêng. Mỗi con người chúng ta không phụ thuộc vào độ tuổi, đều cần thức ăn, cần ngủ, cần ấm áp, sức khỏe. Những cái đó gọi là nhu cầu cơ thể. Những điều này chúng ta đều đã rõ nên sẽ không nói thêm nhiều. Vấn đề trọng tâm mà chúng ta muốn nói đến liên quan đến giao tiếp. Nói rộng ra là cuộc sống của con người trong xã hội. Và đây là lý do của những học viên tham gia khóa học dành cho các bậc cha mẹ. Hay nói chính xác hơn, 10 bài tập, 10 bài học này đó chính là 10 bài học để dạy chúng ta làm cha mẹ. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, con người cần được yêu thương, được hiểu, được công nhận, được tôn trọng để cho người khác cần họ và muốn gần gũi với họ, để họ thành công trong công việc, thành công trong học tập, để họ có thể bộc lộ được bản thân mình, phát triển khả năng của mình và tự hoàn thiện, trân trọng mình. Nếu trong đất nước chưa từng xảy ra khủng hoảng kinh tế hay chiến tranh thì những nhu cầu cơ thể không ít thì nhiều cũng đã được thỏa mãn. Còn những nhu cầu mới nêu ra ở trên lúc nào cũng nằm trong giới hạn thử thách. Trong xã hội loài người, không bàn đến hàng ngàn năm phát triển văn hóa, chưa ai học được cách bảo đảm giữ được đạo đức. Nghĩa là chúng ta chưa nói đến hạnh phúc. Tất nhiên đó là bài toán vô cùng khó giải. Tất cả hạnh phúc của con người đều phụ thuộc vào tình trạng tâm lý của môi trường quanh họ, nơi họ sinh ra, lớn lên và làm việc. Và phụ thuộc cả vào hành trang tâm lý mà họ tích lũy được từ thuở bé. Mà tình trạng và hành trang này phụ thuộc vào phong cách giao tiếp, mà trước hết là của cha mẹ với con cái.
Kính thưa quý vị và thưa các bạn, thật đáng tiếc là chúng ta không có các tiết dạy giao tiếp chính quy ở trường học. Nếu có thì cũng là do tinh thần tự nguyện mà thôi. Chính vì vậy, mỗi nhu cầu mà đã được liệt kê trong danh sách ở tầng 3 có thể nói là chưa được thỏa mãn, và nó gây ra sự khổ tâm, và sau đó là cảm xúc tan vỡ. Chúng ta hãy xem một ví dụ sau. Bạn hãy hình dung rằng một người không thể luôn gặp may mắn thành công này nối tiếp thành công khác được. Có nghĩa là nhu cầu của người đó về thành công được công nhận, thậm chí là tự trọng, có thể không được thỏa mãn. Kết quả là anh ta luôn cảm thấy thất vọng về mình và trở nên trầm uất hoặc bực dọc, phẫn nộ với kẻ có tội. Và mọi việc diễn ra theo hướng tiêu cực. Lúc nào anh ta cũng cần những nhu cầu không thực tế. Chúng ta lại tiếp tục quay trở lại sơ đồ và hãy để ý xem có gì nằm thấp hơn tầng nhu cầu hay không. Có lẽ là có. Đã có lần khi chúng tôi hỏi một người bạn: dạo này thế nào? Bạn ổn cả chứ? Bạn có hạnh phúc hay không? Và bạn đã trả lời: bạn biết không, dạo này xui quá. Cũng có thể bạn sẽ trả lời: mọi việc đều ổn. Những cách trả lời này phản ánh đặc tính chịu thử thách của con người. Đó là thái độ đối với bản thân, kết luận về con người họ. Chúng ta có thể hiểu rằng những thái độ và kết luận đó có thể thay đổi theo từng hoàn cảnh của cuộc sống. Cùng lúc đó, họ cũng có thể chia ra những hình mẫu chung là người lạc quan hay bi quan, có tự tin vào bản thân hay không, hay là có vững vàng trước những thử thách của số phận hay không. Các nhà tâm lý học đã chia sẻ rất nhiều nghiên cứu về vấn đề này. Họ gọi theo nhiều cách khác nhau: tri giác, hình tượng bản thân, giá trị bản thân, hay thường nói là lòng tự trọng. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, các nhà khoa học đã tìm ra và chứng minh một số thực tế cơ sở quan trọng. Thứ nhất, họ đã khám phá ra rằng lòng tự trọng ảnh hưởng rất lớn đến cuộc đời và số phận của con người. Cũng như thế, những đứa trẻ hoàn toàn có khả năng nhưng tự đánh giá thấp mình sẽ học kém hơn, khó hòa thuận với mọi người hơn và khó thành công trong cuộc sống. Một thực tế quan trọng khác nữa là nền tảng của lòng tự trọng hình thành từ rất sớm. Từ những năm đầu tiên khi đứa trẻ được sinh ra, nó đã phụ thuộc vào phương thức giao tiếp của cha mẹ. Nếu cha mẹ hiểu và luôn sẵn sàng đón nhận con, có thể bỏ qua những thiếu sót và sai lầm của con, trẻ sẽ lớn lên với thái độ tích cực về bản thân. Còn nếu trẻ thường xuyên bị huấn luyện nghiêm khắc, bị phê bình, thì chúng sẽ tự hạ thấp bản thân và bị tổn thương về lòng tự trọng. Quy tắc chung ở đây vô cùng đơn giản. Khi còn nhỏ, chúng ta chỉ nhận thức được về bản thân qua lời nói của những người thân. Do đó, những đứa trẻ chưa có quan điểm riêng, hình tượng của trẻ được xây dựng từ bên ngoài, nên sớm muộn gì chúng cũng sẽ nhìn bản thân chúng giống như những gì mà người khác, những người xung quanh đã nói về chúng. Đôi khi trong quá trình đó, trẻ không luôn luôn bị thụ động đó. Ở đây chúng ta nói đến tác động của một quy tắc sống nữa, đó chính là
chủ động đạt được những cái để chúng ta sinh tồn. Thái độ tích cực đối với bản thân là nền tảng của đời sống tâm lý. Trẻ luôn tìm kiếm và cuộc sống của chúng phụ thuộc nhiều vào điều đó. Tất cả các đứa trẻ đều mong muốn được khẳng định rằng chúng là đứa trẻ ngoan, rằng chúng được mọi người yêu quý và chúng có thể làm được những việc vừa sức với chúng, thậm chí khó hơn một chút. Chúng ta sẽ viết nó dưới dạng những điều cơ bản mà trẻ nói riêng và chúng ta nói chung muốn hướng tới ở tầng thứ 3 trong sơ đồ của chúng ta. Chúng ta hãy cùng tìm hiểu những mong muốn này trong đời sống hàng ngày của trẻ. Khi cha mẹ nổi nóng với con cái, con là đứa trẻ hư, đứa trẻ sẽ dậm chân phản đối. Không, con rất ngoan. Cô bé 3 tuổi khi thấy bà nổi cáu đã yêu cầu: bà hãy nói thỏ con đi. Thỏ con là tên gọi yêu ở nhà của cô bé, có nghĩa là cô bé rất đáng yêu. Và cô bé mong muốn được thấy tình yêu thương của bà trong lúc này. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, bất cứ đứa trẻ nào cũng cần được công nhận thành công của chúng. Mỗi chúng ta đều ít nhiều hiểu được cách nhìn nhận và biến chuyển của trẻ khi trẻ chưa biết nói. Khi lớn hơn một chút thì chúng thường hỏi rằng: hãy xem này, con đã làm được rồi nè. Mẹ ơi, con biết cách làm được cái này rồi. Nhưng bắt đầu từ năm 2 tuổi, trẻ sẽ nói: con tự làm à. Chúng muốn được thừa nhận là chúng có thể tự mình làm được điều đó. Ở vị trí dưới cùng là tầng đáy của bầu cảm xúc, lại là cái quan trọng nhất, bảo bối đắt giá cho chúng ta hiểu bản chất cảm nhận năng lượng của cuộc sống. Chúng ta hãy mô tả nó dưới dạng ánh mặt trời để biểu thị bằng từ tôi đây, hay mạnh mẽ hơn, đó chính là tôi. Nếu như chúng ta khá dễ dàng để hiểu được những nhu cầu cơ bản của trẻ, thì ngược lại rất khó để cảm nhận những gì trẻ đang thật sự phải trải qua. Đó là cảm giác bình yên hay bất an ở trong lòng của trẻ. Để hiểu được nội tâm của trẻ, chúng ta hãy để ý đến cách đón ngày mới của chúng, với nụ cười hay là những giọt nước mắt. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, khả năng tự cảm nhận sẽ là động lực để phát triển số phận của trẻ trong tương lai. Mặc dù từ khi sinh ra, trẻ đã đấu tranh cho ánh mặt trời của mình, nhưng sức mạnh có hạn. Và khi trẻ càng nhỏ thì càng phụ thuộc nhiều vào uy quyền của cha mẹ. Xin được nhắc lại rằng, mỗi lời nói, hành động, cử chỉ, ngữ điệu, sự khắt khe, cái cau mày hay thậm chí là sự im lặng của chúng ta không chỉ là thể hiện thái độ, tình trạng của bản thân, mà trẻ thường còn hiểu rằng những biểu hiện đó chính là hướng tới chúng. Từ những dấu hiệu thường gặp như là chào đón, khen ngợi, yêu thương và tiếp nhận đã hình thành cho trẻ cảm nhận mọi việc với con đều ổn cả. Con là đứa trẻ ngoan đó. Còn từ những dấu hiệu chỉ trích, bất mãn, phê bình gây cảm nhận của trẻ sẽ là: với con thì việc này là không được, con là một đứa trẻ hư,
Kính thưa quý vị và thưa các bạn, chúng ta hãy thử tưởng tượng bạn đang dùng kính lúp để tập trung soi những vấn đề của trẻ trong những tình huống hàng ngày. Chúng ta cùng nghe câu chuyện của một nhà tâm lý học sau đây. Một người cha kể tình huống như thế này. Cậu con trai 11 tháng của ông thường được đặt trong giường dành cho em bé. Cạnh đó có một cái bàn. Không biết cậu bé xoay sở bằng cách nào để leo qua thanh gỗ chắn ngang ở bên giường rồi bò lên cái bàn. Người cha đi vào phòng và bắt gặp cảnh này. Cậu bé lắc lư bằng hai tay hai chân chống trên bàn, khuôn mặt rạng rỡ vẻ đắc thắng. Còn người cha thì vô cùng hốt hoảng. Ông ấy chạy lại chỗ con trai của mình, nhấc bổng lên và đặt con về giường, đưa tay ra vẻ dọ dẫm. Cậu bé khóc rất to và hàng giờ sau vẫn không thôi. Tôi đã đề nghị người cha thử đặt mình vào địa vị của cậu con trai. Tưởng tượng khi mình mới 11 tháng tuổi và khi đó chỉ là một cậu bé, mới lần đầu tiên vận dụng nỗ lực mạnh mẽ để chuyển từ chỗ mình, nghĩa là trên giường, sang một lãnh thổ mới chưa từng trải qua, đó là trên bàn. Bạn cảm thấy như thế nào? Người cha đã trả lời rằng: tôi sẽ cảm thấy vui sướng, tự hào và hân hoan vì đã chiến thắng bản thân mình bằng sự nỗ lực của bản thân. Vậy thì bây giờ hãy tưởng tượng một người mà bạn rất yêu quý và kính trọng là cha của bạn, và đề nghị ông ấy chia sẻ niềm vui sướng này cùng với bạn. Nhưng thay vì chia sẻ, ông ta lại tức giận muốn trừng phạt bạn. Bạn lại không hiểu lý do là gì. Trời ạ, tôi đã làm gì với con trai của tôi vậy? Thằng bé tội nghiệp quá. Người cha đã hốt hoảng khi nghe phân tích. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, ví dụ này không phải muốn nói rằng không nên bảo vệ trẻ khỏi ngã xuống bàn, mà câu chuyện muốn nói về cách bảo vệ và đồng thời là cách nuôi dạy con cái. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, chúng ta cần phải nhận thức cho rõ chúng ta đã gửi cho con những thông tin như thế nào. Trừng phạt trẻ thường chỉ khiến cho trẻ cảm nhận là con thật hư. Phê bình, phê phán trẻ khiến cho trẻ nghĩ rằng con không thể làm được điều đó. Coi thường trẻ khiến cho trẻ nghĩ rằng cha mẹ không quan tâm đến con, và thậm chí là cha mẹ không yêu thương con nữa. Đời sống tinh thần của trẻ làm việc liên tục, và khi trẻ còn nhỏ thì những gì chúng ta đối xử với chúng càng có tác động lâu dài. May mắn là cha mẹ thường nhẹ nhàng và quan tâm chăm sóc những đứa con bé bỏng của mình hơn, mặc dù họ cũng không tránh những sai lầm giống như một vài trường hợp chúng ta đã xem, đã được nghe ở các bài học trước. Nhưng khi trẻ càng lớn lên thì sợi dây giáo dục càng căng và báo động. Đã có lúc chúng ta ngừng chú ý đến những gì tích lũy trong kho tàng lòng tự trọng của trẻ. Món quà quý giá của sự ấm áp, đón nhận và yêu thương, hay là những viên đá lạnh lẽo của mắng nhiếc, chỉ trích, trừng phạt. Kính mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe hai ví dụ sau đây. Hai ví dụ sau đây sẽ minh họa cho sự khác nhau của quá trình hình thành đời sống của trẻ và người lớn trong những trường hợp được đón nhận hay không. Đầu tiên là câu chuyện của một bà mẹ có 3 đứa con. Đó là một người mẹ rất tốt bụng và hào phóng. Cô ấy sẵn sàng chia sẻ những kinh nghiệm của bản thân mình.
tìm cơ hội để tặng quà, giúp đỡ người khác, không chỉ bằng vật chất mà còn cả những hành động. Nhưng điều ấn tượng nhất ở cô ấy là một tâm hồn phóng khoáng. Khi thấy người khác đang buồn hay tức giận, cô ấy luôn tìm được những lời an ủi nhẹ nhàng hoặc nở nụ cười ấm áp. Trong tình huống đó thì cách cư xử của cô ấy lại là một lựa chọn sáng suốt. Các vấn đề khó khăn đối với cô ấy trở nên dễ dàng hơn và nói chuyện cũng rất hợp tình người. Món quà vô giá mà cô ấy trao tặng cho những người đã từng tiếp xúc khiến ai cũng mong muốn. Có lần cô ấy được hỏi: do đâu mà cô có thể tốt và hào phóng đến như vậy? Cô ấy trả lời thế này: rất dễ hiểu. Bởi vì ngay từ khi trong bụng mẹ tôi đã chắc chắn rằng mẹ rất yêu tôi và chờ mong ngày tôi được sinh ra. Và khi chào đời, lúc nào tôi cũng cảm nhận được tình yêu thương vô bờ bến của cha mẹ. Và đối với họ, tôi rất quý giá. Bây giờ tôi chỉ đơn giản là muốn đáp lại cho thế giới này, thế giới mà tôi đã được đón nhận từ cha, từ mẹ tôi. Có lẽ chúng ta không cần phải nói thêm đến thái độ quan tâm của mẹ cô ấy. Bây giờ đã cao tuổi lắm rồi, phải không nào? Và thái độ của mẹ cô ấy đối với những người xung quanh như thế nào thì chúng ta cũng không cần phải nhắc đến. Ở một ví dụ khác, thật đáng tiếc vì đây là một câu chuyện có thật trong cuộc sống. Một cô bé 15 tuổi gần như là muốn đoạn tuyệt quan hệ với mẹ của mình. Cô bé kết bạn với những kẻ qua đường mà không cần biết là ai và sẽ như thế nào. Khi cô bé mới 5 tuổi, thường chịu cảnh bà mẹ nắm đầu cô bé đập mạnh vào tường. Cô bé kêu: mẹ làm gì vậy? Dừng lại đi. Thì bà mẹ trả lời: tao không dừng, tao trừng phạt mày vì mày quá xấu xa. Câu chuyện này làm cho chúng ta chấn động. Ngay từ khi 5 tuổi, cô bé đã không nghĩ rằng mình là một đứa trẻ ngoan. Thế thì làm sao cô bé có thể cảm thấy ấm áp và thân thiện với cha mẹ được? Có lúc tình trạng gia đình còn tồi tệ hơn. Cha thì uống rượu, nhà thì thiếu tiền, còn mẹ lại sinh thêm một em bé. Bà mẹ khổ sở thường xuyên nổi điên với con gái lớn, mong ước trở thành người tốt hơn, đã đẩy cô bé tìm đến con đường sửa chữa bản thân. Nhưng con đường duy nhất mà cô bé tìm lại chính là tự đày ải bản thân mình, mà hoàn toàn không biết rằng đó là lối thoát vô vọng. Trừng phạt và sau đó là tự đày ải bản thân chỉ làm trầm trọng thêm cảm giác bất hạnh và khốn khổ của bé. Kết quả cuối cùng là chúng sẽ buông xuôi. Xấu xa, thì nó vẫn thế, và sau này cũng sẽ thế. Đằng sau câu nói đó là cả một nỗi niềm cay đắng đến tuyệt vọng. Có phải lúc nào chúng ta cũng có thể nghe thấu những nỗi tuyệt vọng đó hay không? Kinh nghiệm cuộc sống đã chỉ ra rằng không phải lúc nào cũng có thể. Những đứa trẻ bất hạnh sẽ tiếp tục bị chỉ trích, mắng nhiếc và gần như bị chối bỏ cả ở trong gia đình, nhà trường và ngoài xã hội. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, bây giờ bạn có thể sử dụng bầu cảm xúc để hiểu rõ hơn vấn đề của bạn đang thuộc tầng nào của sơ đồ này nhé. Và lúc này chúng ta cùng nhắc lại và đặt vào sơ đồ trên những câu trả lời cho câu hỏi: chúng ta phải làm gì?
Một, trẻ đang giận mẹ. Mẹ thật là tệ, con không yêu mẹ nữa đâu. Chúng ta đã biết rằng đằng sau cơn giận của trẻ là nỗi đau, là sự phật ý thuộc tầng 1, tầng 2 của sơ đồ. Trong trường hợp này, tốt hơn hết là chủ động lắng nghe trẻ, suy đoán và gọi tên những cảm xúc thụ động của trẻ. Điều cần ngừng làm ngay lúc này đó chính là ngừng buộc tội và trừng phạt trẻ, vì nó chỉ làm hằn sâu thêm cảm xúc tiêu cực của trẻ và cảm xúc tiêu cực của chính bạn. Những lời giáo huấn của bạn tốt nhất là chờ đến khi nào cả hai bình tĩnh và ngữ điệu của bạn thân thiện hơn. 2. Con đau à? Nếu như trẻ biểu hiện nỗi đau, sợ phật ý, sợ hãi ra bên ngoài, thì ngay lập tức hãy chủ động lắng nghe trẻ. Phương pháp đó dùng cho các vấn đề thuộc tầng 2 của sơ đồ. Nếu như cha mẹ đang trải qua cơn xúc động, thì tốt nhất là biểu hiện nó dưới dạng cha mẹ thông điệp. Trong trường hợp này, quan trọng là bạn phải nhớ rằng nếu cốc cảm xúc của trẻ cũng đã đầy, thì tai của chúng sẽ không nghe được những gì bạn nói. Vì thế, trước tiên phải lắng nghe trẻ. 3. Trẻ còn thiếu gì? Nếu như trẻ không hài lòng hoặc đau khổ vì một nguyên nhân nào đó đã từng xảy ra và liên tục than thở, hãy để trẻ cùng chơi hoặc đọc truyện với bạn. Hay ngược lại, trẻ thường xuyên không nghe lời, chống đối, cục cằn, thì rất có thể chúng đang phật ý vì một chuyện nào đó, không được thỏa mãn nhu cầu ở tầng thứ 3 của sơ đồ. Có thể chúng thấy bạn thiếu quan tâm, hoặc là ngược lại, chúng muốn được tự do làm theo ý của mình, hay là đang khổ sở vì lơ là học tập và không được điểm tốt ở trong trường. Trong trường hợp này, chúng ta chỉ chủ động lắng nghe trẻ vẫn chưa đủ. Thật ra ban đầu bạn nên chủ động lắng nghe rồi, nhưng sau đó cần cố gắng tìm ra những gì mà trẻ đang cảm thấy thiếu thốn. Bạn sẽ làm được nếu dành thời gian cho con của mình, quan tâm đến chúng hơn, quan tâm đến việc học hành của con, hoặc là ngược lại, đừng có cố gắng kiểm tra con từng ly từng tí. Ở trên chúng ta đã thảo luận một trong các phương pháp rất hiệu quả, đó chính là thiết lập điều kiện để không cản trở mà đáp ứng nhu cầu của trẻ. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, trẻ muốn chạy nhảy nhiều hơn, tổ chức tốt không gian xung quanh. Trẻ muốn nghịch những vũng nước thì có thể mang theo đôi giày đế cao. Trẻ muốn vẽ những bức tranh thật to thì đừng gỡ những miếng giấy dán tường. Bạn hãy nhớ rằng chèo thuyền theo dòng thì dễ hơn nhiều so với ngược dòng. Chèo thuyền ngược dòng thì rất nguy hiểm, mệt mỏi vất vả, mà nhiều khi không có kết quả tốt. Chỉ khi chúng ta hiểu được nhu cầu của trẻ, tiếp nhận chúng và trả lời bằng hành động của bạn, có nghĩa là chủ động lắng nghe trẻ nhưng hiểu theo nghĩa rộng hơn. Các bậc phụ huynh có thể phát triển khả năng đó bằng cách thực hành chủ động lắng nghe. 4. Cha mẹ rất yêu quý con và con sẽ làm tốt mọi việc. Càng di chuyển xuống tầng dưới của sơ đồ thì ảnh hưởng của thái độ giao tiếp với trẻ càng lớn. Trẻ ngoan, đáng yêu, có năng khiếu hay là tồi tệ không ai cần tới,
thất bại, vân vân. Trẻ biết được những đánh giá về mình từ những người lớn và trước hết là cha mẹ của chúng. Nếu như ở tầng dưới cùng tự cảm nhận, tập hợp từ những vấn đề tiêu cực thì môi trường sống của trẻ sẽ bị đảo lộn. Chúng trở nên khó tính với bản thân và khó tính với những người xung quanh. Và trường hợp này bạn cần thêm động lực để giúp trẻ. Và những bài học hữu ích trong nội dung 10 bài học để làm cha mẹ sẽ giúp cho bạn điều đó. Sự bất đồng của trẻ với bản thân và với thế giới bên ngoài không trở nên trầm trọng hơn. Cần phải thường xuyên nâng niu lòng tự trọng và cảm giác giá trị bản thân của trẻ. Sau đây xin nhắc lại 10 bước trong việc tăng hiệu quả giao tiếp với trẻ. Bước 1. Tiếp nhận trẻ vô điều kiện. Bước 2. Chủ động lắng nghe những vấn đề và nhu cầu của trẻ. Bước 3. Làm cùng nhau, như là đọc sách, chơi trò chơi, học bài. Bước 4. Không can thiệp vào những bài tập mà trẻ có thể tự làm. Bước 5. Giúp đỡ khi trẻ yêu cầu. Bước 6. Giữ gìn thành công đã làm được. Bước 7. Chia sẻ cảm xúc của bản thân, có nghĩa là tin tưởng trẻ. Bước 8. Giải quyết xung đột từ từ theo từng bước. Bước 9. Dùng những câu nói thân mật hàng ngày, ví dụ như mẹ thấy rất vui khi ở cùng con, cha rất mừng khi thấy con, thật là may khi con đã về, cha mẹ rất thích khi con, vân vân. Mẹ rất nhớ con, hãy ngồi cùng nhau nhé, hãy làm cùng nhau nhé. Tất nhiên là con có thể tự làm được. Cha mẹ rất vui, con là một đứa trẻ ngoan, vân vân. Rất nhiều câu nói thân mật. Bước 10. Ôm con nhiều lần trong ngày. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, việc này thể hiện cảm xúc và tình yêu thương con của bạn. Và chính nhờ chúng mà các bạn có thể vượt qua những lúc khó khăn và đau khổ nhất. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, chúng tôi muốn chúc mừng các bạn đã can đảm trải nghiệm khó khăn vì con cái và vì chính mình trong suốt 10 bài học. Tôi hy vọng rằng qua 10 bài học này sẽ đem lại cho các bạn những kiến thức cần thiết, có thể giúp bạn trong những vấn đề nan giải hàng ngày với con cái. Chúng tôi cũng mong muốn cảm ơn những nhà khoa học, các bậc phụ huynh, con cái của họ vì những cố gắng tìm kiếm của họ, tài năng phát hiện của họ đã giúp cho chúng ta thêm tin tưởng bước vào điều chỉnh cuộc sống hài hòa trong gia đình chúng ta. Cha mẹ tốt, con cái tốt.